Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Bây giờ là khoảng 7 giờ 45 phút ở thành phố Huế và mình đang ở phía trước của một quán bún bò Huế rất là nổi tiếng, đã hơn 70 năm truyền thống bán bún bò Huế rồi. Và mình sẽ vào trong đây để mà ăn sáng và một tô bún bò Huế. Vậy nha, chờ mình xíu. Mọi người có thể thấy là rất là đông khách đang ngồi ở phía trong lẫn phía ngoài. Cả ba nồi này đều là nước lèo giống như nhau hết ha chị? Dạ. Điểm đặc biệt của bún bò Huế gốc Huế là mọi người sẽ dùng cái sợi bún nhỏ mà ở miền Nam mình hay gọi là bún riêu á, chứ không dùng sợi bún lớn như những cái tiệm bún bò Huế ở trong Nam hay bán. Dạ, cô là con gái của mẹ Kéo. Dạ. Thì cái gánh bún bò của mình hồi xưa tới giờ là bán được bao nhiêu năm rồi hả cô? Dạ. Dạ, từ năm 40 mấy tới bây giờ. Giờ là mẹ Kéo 80 tuổi rồi, bây giờ để lại cho con cháu trong nhà bán. Dạ. Cái đó là chả cua hả cô? Rồi cô đang cắt chả cua bỏ vào trong cái nồi nước lèo. Ở đây thì thường khách sẽ đứng chờ và tự phục vụ luôn. Dạ. Cái một tô bún bò Huế bình thường tôi sẽ trụng một ít thịt bò sống vào. Bình thường mình phải thức dậy từ lúc khoảng mấy giờ để mình chuẩn bị nguyên liệu và mình nấu? 2 giờ sáng. 2 giờ sáng. 2 giờ sáng đến đây khoảng 6 giờ sáng là mình bắt đầu bán. 7 giờ sáng. Dạ, 7 giờ sáng. Vì ở xa phải cười quá. Dạ. Hồi xưa các bạn có biết là hồi xưa chỉ là một gánh bún bò của mẹ Kéo thôi. Nhưng bây giờ thì đã có một cái tiệm cố định. Nhưng mà các cô ở đây vẫn giữ cái gánh, cái hình dạng cái gánh bún bò để giống như là một cái biểu tượng của cái bún bò gánh mẹ Kéo hồi xưa. Mình kêu một tô đầy đủ nhưng mà không lấy da heo. Rồi, ok. Có một miếng ba rọi nè, một miếng chả heo, một miếng chả cua, một miếng huyết. Dạ. Ít cay thôi nha cô. Nếu mà ít cay thì cô sẽ không lấy nhiều cái nước màu ớt ở phía trên. Cô sẽ cho thêm Mắm ớt hả cô? okay. Cô cho thêm bò tái này, cô sẽ trụng sơ cái bò này cho nó tái đi. Em 2 tô bao giờ con bình thường. Giờ không. Bò chả. Bò chả cua đi nha. Hey, bây giờ thì mình đã bưng ra xong. Ôi da nóng quá. Một cái tô bún bò Huế của mình ở đây. Ở đây một điều đặc biệt là khi mà các bạn gọi xong bún bò Huế sẽ chờ để tự bưng ra bàn và tự lấy luôn cả rau. Tại vì kiểu giống như là gia đình đó, chỉ có mấy cô ở trong nhà bán thôi nên không có quá nhiều người phục vụ. Nên mình đến đây mình ăn mình phải tự phục vụ một vài thứ. Các bạn sẽ thấy đây là cái tô bún bò của mình 25.000, tô đặc biệt rất là hấp dẫn. Đầu tiên nhìn vào thì có một xíu hành ngò trên mặt, mình sẽ trộn lên một xíu nha. Đây vẫn còn khá nóng. Ở đây mình thấy có một miếng ba rọi heo rất là ngon. Cái điều mà mình thích nhất ở đây là ba rọi. Tại vì ba rọi ở đây các bạn thấy là cô có rất là nhiều phần ba rọi, nhưng mà ở đây có một phần là ba rọi gần cái mạn sườn vẫn còn một xíu sụn này. Và lúc nào tới đây ăn mình cũng đều nhờ cô là phải lựa cho mình đúng cái miếng này. Rất là ngon. Ba rọi đúng nghĩa luôn đó, gồm có 5-6 lớp, một lớp thịt, một lớp mỡ, một lớp thịt, một lớp mỡ, một lớp thịt, một lớp mỡ rồi mới tới một lớp da. Ở đây là cái giò sống. Còn đây là chả cua. Chả cua ở đây cũng rất là ngon. Tí xíu nữa mình sẽ ăn thử cho mọi người xem. Đây là miếng chả cua. Còn đây là miếng huyết. Huyết ở đây sẽ gồm hai loại là huyết vịt và huyết bò. Bình thường bạn nào mà thích ăn cái huyết mà nó chắc chắc hơn thì có thể kêu huyết bò. Còn mình thì thích ăn cái huyết kiểu mềm mềm mọng nước nên mình kêu 2 phần huyết vịt luôn. Mình sẽ bỏ vào đây một xíu rau. Rau thì gồm có rau má, các loại rau thơm, chuối bào và xà lách. Ít thôi. Tại vì cái tô bún nó cũng khá đầy rồi, bỏ nhiều rau quá thì nó sẽ bị lên mất. Cho vào đây một xíu cái nước mắm mặn ớt của người miền Trung. Vào tất cả những quán ăn miền Trung mình đều rất là dễ dàng bắt gặp được cái chén nước mắm ngâm trong ớt như vậy. Rồi bây giờ sẽ trộn lên đã. Đầu tiên mình sẽ thử một xíu cái nước dùng.
Ở trên đây có một xíu cái dầu ớt này, các bạn thấy không? Dầu ớt màu điều. Thì khi nào bạn nào ăn cay nhiều á, thì có thể nói cô là đừng có lấy cái dầu này thì nó sẽ không cay. Còn bây giờ là cái phần cay bình thường thì các bạn sẽ thấy có một lớp dầu màu ở trên. Cái phần nước dùng khá là vừa. Bạn nào mà từng ăn bún bò Huế ở Sài Gòn hay những tỉnh khác á, khi mà ăn bún bò Huế ở trong Huế sẽ khá là sốc á. Đầu tiên tại vì cái sợi bún rất là nhỏ, sợi bún giống như kiểu sợi bún ăn bún riêu trong miền Nam mình vậy đó. Và cái phần nước dùng nó rất là thơm mùi xả và nồng cái vị mắm ruốc Huế. Đó, nó rất là khác cái nước dùng bún bò trong Sài Gòn. Và cái bún bò Huế nó sẽ gần giống như là bún giò heo ở miền Trung. Người miền Trung có một cái loại món là bún giò heo, họ sẽ dùng giò heo, thịt heo hầm với lại sả và nấu thành cái món bún giò mà họ hay dùng để ăn sáng á, gần giống như vậy. Nhưng mà có một điều là nó sẽ nồng cái mùi thơm cái mùi mắm ruốc Huế hơn. Mình rất là thích ăn cái sợi bún nhỏ này, tại vì cái sợi bún nhỏ này nó thấm cái nước lèo hơn là cái sợi bún lớn khi mà mình ăn bún bò Huế trong Sài Gòn. Đây, điều đặc biệt nhất trong tô bún bò là cái phần ba rọi vô cùng hấp dẫn. Hơi cay nha, bỏ ớt ra. Ok, vẫn còn một cái miếng sụn ở trong này luôn. Cái phần sụn thì khá là mềm, mình nhai sật có thể nhai được rất là dễ dàng. Điều đặc biệt trong miếng ba rọi của người Huế á, người Huế rất là thích bỏ cái ba rọi nguyên miếng như vậy vào trong các món ăn. Nó sẽ không quá mềm đâu, nó sẽ vẫn dai dai và còn cái xớ thịt trong đó. Miếng ba rọi này rất là ngon. Bạn nào mà đến đây mình khuyên các bạn nên kêu cái phần mà có miếng ba rọi mà có sườn, có một ít gân như vậy. Trong đây còn có một xíu bò tái nữa mà hồi nãy cô quên bỏ cho mình rồi. Thông thường người Huế ăn bún bò Huế là phải có một xíu cái bò tái, bò sống á, thịt bò sống xong sẽ trụng cho tái bỏ vào giống như là ăn phở vậy đó. Nhưng mà hồi nãy hình như là cô quên mất. Không sao, dù sao có cái miếng sườn cũng rất là ngon rồi. Rau thơm ở đây có một điều đặc biệt là trong đây có một cái loại rau giống như là mùi giống như là peppermint á, mùi giống như là cái mùi bạc hà peppermint mà các bạn hay ăn á. Người miền Trung họ cái đó là rau thơm bình thường thôi, nhưng mà cái mùi lại rất là đặc biệt, khi mà ăn vào cảm thấy rất là mát trong miệng. Tô bún ở đây thì cái vị cũng rất là gần với lại người, cái vị cũng rất là dễ ăn. Ban đầu thì cô cũng không nêm quá cay hoặc là quá mặn ngọt gì đâu, mình có thể tự nêm theo khẩu vị. Bạn nào thấy lạ quá có thể chế thêm một xíu nước mắm ớt và sa tế tùy thích. Đây là miếng huyết vịt của mình, một trong những thứ mà mình lại rất là thích ở đây nữa. Hai miếng huyết rất là bự. Ở đây thì có cả huyết bò và huyết vịt, nhưng mà thông thường mình kêu huyết vịt thôi, tại vì huyết vịt nó mọng nước mà nó mềm, nó dai dai hơn huyết bò. Mình sẽ ăn thử nha. Đúng nghĩa rất là ngon luôn. Miếng huyết rất là kiểu mọng nước á. Rồi ở đây là miếng chả cua, cũng rất là bự, có 25.000 một tô đặc biệt, nhưng mà miếng nào cũng bự hết. Rất là thơm tiêu ở trong này. Và chả cua của cô đặc biệt hơn những cái chả cua nơi khác là nó kiểu xốp và mềm mềm. Có thể là cô đánh thêm một ít trứng trong này hay gì đó mình cũng không rõ, nhưng mà khá là mềm và xốp hơn những nơi khác. Có khá là nhiều tiêu trong đây, rất là thơm. Và trong đây, trong cái chả cua này có một xíu nghệ nữa. Mình nghe có mùi nghệ thoang thoảng trong này. Đó là lý do tại sao cái miếng chả cua nó có màu vàng như vậy. Rất là ngon. Buổi sáng mà ra làm một tô bún bò Huế là ấm bụng cả ngày luôn. Thông thường người Huế sẽ ăn bún bò Huế vào buổi sáng nè, hoặc là chiều tối. Cho nên bạn nào mà muốn ăn bún bò Huế ngon á, những cái tiệm mà kiểu bán lâu đời á, thì có thể cố gắng dậy sớm một xíu rồi qua bên đây. Ở đây thì bún bò gánh của mẹ thì chỉ bán khoảng tầm từ 7 giờ sáng tới 9 giờ sáng là hết rồi. 9 giờ sáng thì bắt đầu là những cái ba rọi hay này nọ nó không còn đủ nữa. Quán bún bò gánh của mẹ Kéo á, hồi xưa chỉ là một cái gánh bún bò nhỏ ở trên vỉa hè thôi, xong rồi mọi người ở Huế mới lại ăn mỗi ngày mỗi buổi sáng. Sau này thì mẹ mới có thể thuê thêm được cái mặt bằng ở trong nhà này để mà bán được.
Mà bây giờ thì mẹ cũng không bán nữa, các con gái của mẹ và những người trong nhà mẹ bán thôi, tại mẹ cũng lớn tuổi rồi. Bây giờ mình sẽ ăn tiếp cái tô bún bò của mình đây, xong rồi tiếp tục đi tham quan thành phố Huế vậy nha. Mình vừa mới gửi xe máy của mình ở phía sau lưng đây, và phía trước mặt mình là đang lối vào kinh thành Huế. Ở bên đây có trưng bày các củ vị thần công. Là các bạn có thấy là các cái khẩu pháo được đúc vào tầm khoảng thời Nguyễn, đầu những năm 1800. Những cái khẩu pháo này để đúc và hồi xưa được để ở phía trước để mà kiểu phô trương cái sức mạnh thôi, chứ không phải là dùng để chiến đấu. Và bây giờ thì đã được dời vào ở phía trong đây. Mình sẽ đi bộ qua phía bên kia để mà mua vé và vào trong tham quan Đại Nội. Ở trong đây rất là nhiều cây xanh nha, rất là mát mẻ. Ở phía bên kia là kỳ đài, nơi để mà treo cột cờ. Và ở phía trước này nè, các bạn có thể thấy là cái quảng trường Ngọ Môn. Và mình sẽ đi qua mé bên đây để mà mua vé vào cổng. Cũng có khá là đông khách du lịch ở đây hôm nay. Phía trước này mình đang nhìn thấy có một tấm bản đồ về Hoàng thành Huế. Hoàng thành có nghĩa là cái nơi để dành cho vua ở và các quan lại làm việc. Và mình đang đứng ở vị trí ở đây đây, số 1 này, ở đây nè. Và tí xíu mình sẽ đi vào cổng trong này. Bây giờ mình sẽ đi vào trong cái cổng Ngọ Môn để vào trong Hoàng thành Huế. Các bạn có thể thấy là có 3 lối đi, lối chính giữa và 2 lối hai bên. Lối chính giữa là thường sẽ là dành cho vua đi, còn hai bên là bên tả và bên hữu là dành cho quan văn và quan võ. Đây là một trong những cái nơi mà mọi người hay đứng chụp hình để mà làm kỷ niệm nhất ở kinh thành Huế. Mình mua vé ở đây với giá là 150 một người. Và sẽ có những người soát vé ở phía bên đây. Dạ. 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 Rồi. Mình vừa mới qua cổng soát vé và vào phía bên trong Hoàng thành. Và phía trước mặt mình là Điện Thái Hòa. Điện Thái Hòa các bạn vào trong cái cổng Ngọ Môn thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay. Đây là cái nơi để mà vua thiết triều, vua và quan sẽ mỗi tháng có vài lần để mà thiết triều và bàn những cái việc triều chính. Là một trong những cái điện chính của cái khu vực này. Và kiến trúc còn giữ được khá là nguyên vẹn. Các bạn thấy là hai bên cũng có lối đi. Đó là bên tả. Còn bên đây là bên hữu. Tương ứng với là trái và phải là dành cho quan văn và quan võ. Chính giữa thì chỉ dành cho vua đi thôi. Rất là đẹp, một trong những điện mà còn được giữ nguyên kiến trúc từ thời Nguyễn tới bây giờ. Bạn có thấy những cái cánh cổng điện được sơn son thép vàng không? Ở phía trong có ghi một cái bảng là cấm chụp ảnh, cho nên mình chỉ quay được bên ngoài thôi. Lát nữa vào trong là không có được quay phim lại rồi. Và những cây cột bằng đá điêu khắc những cái hình thù con rồng rất là đẹp. Ở phía trước Điện Thái Hòa là cái sân triều để dành cho các quan xếp hàng đứng chầu ngoài này và chờ có lệnh vua vào mới được diện kiến vua. Thì ở phía bên trong Điện Thái Hòa chỉ có vua ngồi thôi. Các vị quan phải đứng ở phía trước này. Và tùy theo cái chức tước quan thì sẽ xếp hàng dọc theo đây. It's so cute.
he's stronger, he can get them tight. Dạ. Cô bảo là do chú đó là khỏe hơn nên có thể siết cái dây dài chặt hơn, mà thấy rất là dễ thương ha. Kinh thành Huế thì được vua Gia Long khảo sát và xây dựng vào đầu những năm 1800, năm 1803 tới năm 1805 là bắt đầu khởi công. Và sau đó khoảng gần 30 năm sau thì mới hoàn thành vào thời vua Minh Mạng. Và bây giờ mình đang đi sâu vào phía trong kia nữa. Hôm nay thì thời tiết của Huế khá là oi bức, không có nắng lắm nhưng mà vẫn cảm giác rất là oi. Các bạn có thể thấy là cái phần từ đây tuốt phía sau đó toàn bộ là phế tích, và toàn tích là những cái nền móng lại của những công trình hồi xưa. Ở đây có cả cung điện dành cho vua ở, cho các quý phi ở, và nơi làm việc của vua ở đằng xa kia. Nhưng mà toàn bộ dãy này ra phía trước, ngoại trừ ở phía trước thì có Điện Thái Hòa thôi, còn lại đều bị đốt vào năm 1947 hết. Rất là tiếc. Đây cũng là một cái nền móng còn sót lại. Đây là một cái sao bàn, một cái mô hình Hoàng thành Huế. Các bạn có thể thấy có rất là nhiều công trình trong đây. Nhưng mà bây giờ hầu hết toàn bộ cái phần này của công trình đã bị phá hủy hoàn toàn. Chỉ còn lại một số hành lang nhỏ, cái phần Điện Thái Hòa, phần cổng Ngọ Môn và cái cung Diên Thọ là còn được giữ nguyên vẹn, gần như nguyên vẹn thôi. Ở đây là các bạn có thể thấy là phía sau Điện Thái Hòa còn có một cái nơi gọi là Điện Cần Chánh, là cái nơi này là gọi là nơi thường triều, là nơi vua các quan lại gặp mặt làm việc nhiều nhất. Còn cái chỗ mà Điện Thái Hòa thì đa phần là kiểu lễ nghi thức, vua nhậm chức, sinh nhật vua hoặc là những cái nghi lễ lớn đại triều sẽ được diễn ra ở nơi đó. Còn ở phía đây là cái nơi ở của nhà vua, còn phía bên đây là nơi ở của các quý phi, còn phía sau này là cái nơi mà vua làm việc. Hầu hết toàn bộ công trình này đều bị đốt cháy và phá hủy hết, và kể cả những cái phần cung điện xung quanh. Rất là tiếc ha. Ở đây có hình ảnh của các hoàng đế Thành Thái và các quan chức triều đình vào năm 1890. Đây là hình của hoàng đế Khải Định tại lầu Kiến Trung, là cái nơi làm việc của vua. Đây là hình của vua Khải Định ngồi trên kiệu. Ở bên đây có vua Bảo Đại cũng chụp ở lầu Kiến Trung. Đây là có một cái hình ảnh màu phục dựng công chúa Mỹ Lương, chị cả của hoàng đế Thành Thái vào năm 1931. Hoàng Thái hậu Từ Cung này. Ở bên đây có một cái cung Diên Thọ. Cung Diên Thọ là nơi để mà cho Hoàng Thái hậu ở. Cung Diên Thọ thì nó nằm tuốt ở mé bên kia, tí xíu nữa mình sẽ đi vòng qua bên kia để mà mình tham quan cung Diên Thọ. Cái cánh cổng ở đây đều được sơn son và thép vàng, nhìn rất là đẹp và sang trọng. Ở phía bên đó các bạn có thể thấy cái mái ngói màu xanh lá hoặc là mái ngói vàng không? Cái đó là ngói lưu ly. Ngói lưu ly là một trong những cái loại ngói mà rất là phổ biến thời xưa, kể cả bên Trung Quốc, bên Hàn Quốc hay bên Đài Loan nữa. Thì đa phần chỉ dùng để lợp cho nhà ở của vua chúa hoặc là những cái người mà gọi là quan trọng. Và bây giờ mình đang đi dọc theo bên hành lang này. Ở hai bên có rất là nhiều hình ảnh Huế ngày xưa. Ở đây là hình của kinh thành Huế này. Hình cũng khá mờ ha, không có rõ lắm. Đây là hình ảnh hồi xưa của lầu Kiến Trung còn lại nè, lúc trước khi bị cháy. Ở đây còn có một tấm hình chụp lại cái cổng vào cung Càn Thành thôi. Cung Càn Thành là cái nơi ở của nhà vua hồi xưa. Đây mới thật sự là cái nơi hoành tráng mà mình rất là muốn nhìn thấy. Nhưng mà rất tiếc là vì năm 47 đã bị đốt trụi rồi. Bây giờ thì chỉ còn lại nền móng thôi. Chỉ có thể nhìn lại qua bằng những tấm hình như vậy thôi.
Ở phía trong Hữu Vu có một cái nơi để mọi người thuê trang phục hoàng cung và đứng chụp hình ở phía trên kia. Chụp hình lấy liền luôn nha. Bên đây họ sẽ chỉnh ảnh và họ sẽ trả hình trong liền luôn. Mình đang đứng ở bên đây là Hữu Vu, bên kia là Tả Vu. Tả Vu và Hữu Vu là cái nơi để mà cho các quan chuẩn bị nghi thức trước khi thiết triều và là nơi làm việc của cơ mật viện, nơi tổ chức thi đình và yến tiệc. Tả Vu và Hữu Vu đều được xây dựng vào đầu thế kỷ 19 và cải tạo năm 1899. Cung Diên Thọ là cái nơi để mà nơi ở của Hoàng Thái Hậu, là những người vợ của những cái vị vua trước đã mất. Kia là cái cổng vào Cung Diên Thọ và bên đây là một cái tấm bình phong. Thông thường trong kiến trúc đình miếu hoặc là những cái nơi lăng tẩm cũng như là những cái nhà ở của Việt Nam mình hồi xưa hầu hết đều có tấm bình phong như vậy để ngăn chặn những cái tà khí cũng như là những cái điều không tốt. Nhưng mà bây giờ thì cái tập tục truyền thống đó thì không còn được mọi người giữ gìn nữa, nó bị mai một mất rồi. Ở phía trên mái là có hình chim phụng hoàng tượng trưng cho hoàng hậu, hoàng thái hậu, một số điện như điện Thái Hòa. Và cái nơi ở của vua thì các bạn sẽ thấy là họ sẽ để hình rồng ở phía trên mái. Trong đây thì họ cũng sẽ cấm quay phim chụp hình, cho nên mình sẽ chỉ đi vào để mà đi tham quan một vòng, xong rồi sẽ đi qua lại bên kia. Bây giờ thì mình sẽ đi vòng vòng ra phía bên kia coi còn có gì để tham quan hay không. Thì thật ra cái cảm giác khi mà vào trong này á, nó là cảm giác kiểu thông thường mình đi tham quan những cái cung điện hay những cái nơi ở của hoàng cung thì sẽ có kiểu cảm giác choáng ngợp, đúng không? Mà đa phần mình vào đây mình lại cảm thấy nó có gì đó tiếc nuối nhiều hơn. Cảm giác giống như là có rất là nhiều công trình bây giờ chỉ còn là phế tích, chỉ còn lại mỗi cái nền móng luôn, không còn gì cả. Cho nên thấy rất là tiếc và cảm thấy thôi hy vọng là sau này các cái giáo sư cũng như là những cái nhà khoa học có thể hỗ trợ để mà phục dựng lại một phần nào đó từ những cái hình ảnh, những cái tư liệu còn sót lại. Vừa đến một cái quán bánh ướt Huyền Anh nằm ở trong cuối một con hẻm, và bây giờ đang chờ cái dĩa bánh ướt cuốn với thịt nướng cộng với dĩa thịt nướng không mang ra. Mệt quá, bây giờ là tầm khoảng 2 giờ chiều rồi cho nên quán đầu vắng. Bây giờ người ta về khách sạn, người ta nghỉ trưa rồi, mình mới bắt đầu đi ăn trưa. Tại vì lúc mà ở trong Hoàng Thành Huế đi khá là lâu, mình đi từ sáng cho tới khoảng 12 giờ mấy, 1 giờ mình mới bắt đầu đi ra về. Hôm nay đi chơi không có đã, trong Hoàng Thành Huế thật sự nó chưa đã lắm, tại vì những cái nơi mà ví dụ như là nơi ở nhà vua hay là của quý phi rồi đó, đa phần là đều nhìn qua những cái hình ảnh mà kiểu hình ảnh mà kiểu hiện vật hồi xưa còn lại sót lại thôi, chứ không được nhìn tận mắt, tại vì những cái nơi đó nó đã bị phá hủy vào năm 1947 hết rồi. Dạ, cảm ơn. Đây là cái phần đồ ăn buổi trưa của mình đã được mang ra. Ở đây có một chén mắm chua ngọt, tỏi ớt, và bên đây là một dĩa thịt nướng có rất là nhiều mè ở trên. Cái kiểu nướng này là kiểu nướng của người miền Trung, kiểu là thịt sẽ sắc mỏng ra và nướng với rất là nhiều mè. Đây là một dĩa đồ chua gồm rau, đồ chua, giá trụng và rau thơm dưa leo ở dưới.
Còn đây là cái dĩa mà nhiều người ở đây hay kêu nhất là bánh cuốn thịt nướng. Ở trong là thịt nướng và rau thơm, các loại rau, và được cuốn bởi lớp bánh bên ngoài. Bây giờ mình sẽ múc nước mắm ra và ăn thử từng món một. Nước mắm ở đây thì mình đang thấy ở trên cũng có một ít tỏi và ớt. Nếu bạn nào mà ăn cay á, thì có thể là bỏ thêm một ít ớt này vào, hoặc là lột tỏi bỏ vào thêm. Ở ngoài này mọi người rất là chuộng một cái loại rau gần giống như cái rau thơm mà mình hay ăn bình thường đó, nhưng mà tên chính xác của nó là peppermint, là một loại bạc hà, một loại giống bạc hà, và nó rất là thơm giống như mùi dopamine các bạn hay ăn serum vậy đó. Và mình thấy ở đây bún bò Huế họ cũng bỏ vào, các loại rau thơm lộn xộn họ cũng bỏ cái rau này vào, ăn rất là đặc biệt. Ui, nó rớt rồi. Đầu tiên là mình sẽ thử cái cuốn thịt nướng của mình. Các bạn thấy không? Cái phần vỏ của cái bánh ướt á, nó rất là mỏng và có thể nhìn thấy được cả miếng thịt nướng ở trong luôn. Ở trong đây thì đã có đủ rau thơm và các cái loại rau giá trong đây rồi. Khi ăn thì mình chỉ cần chấm cái này vào trong cái nước mắm chua ngọt nữa là được. Hay có dính một xíu ớt ở trên đây nha. Cái thịt nướng rất là mềm và rất là thơm, cái mùi mà thịt nướng và mùi mè. Cộng với có một cái loại rau thơm là peppermint, một loại bạc hà á, nó làm cho mình có cái cảm giác rất là mát. Dạ em cảm ơn. Ở đây nước chanh rất là ngon, mình có kêu thêm một ly nước chanh ở đây nữa. Nước chanh họ pha rất là đậm vị. Nước chấm ở đây á kiểu sẽ hơi chua chua ngọt ngọt và có vị ngọt rất là thanh, khá là phù hợp với là người miền Nam nha. Và nó không hề cay, nó kiểu hơi the thôi. Bạn nào mà ăn cay thì có thể bỏ thêm cái ớt này, hoặc là thêm một ít tỏi nếu mà bạn nào thích ăn nhiều tỏi. Ở đây còn có cả thịt nướng nè. Thịt nướng ở trên thì mình thấy có rất là nhiều mè. Và thịt nướng này khi mà ăn thì sẽ kẹp với lại các loại rau, đồ chua, chấm vào trong cái nước lèo này, sền sệt. Thịt rất là mềm và khá là thơm cái mùi mè. Cộng với cái khẩu vị ở đây họ ướp sẽ hơi ngọt một xíu. Trong đồ chua sẽ hơi giòn giòn và có cái mùi peppermint, cái mùi bạc hà rất là thơm. Mình rất là thích cái vị của cái rau bạc hà ở trong cái rau ghém của người Huế nha. Nó làm cho mình cảm thấy nó lạ lạ và nó rất là mát trong miệng. Cái nước sốt sền sệt để mà chấm với là cái thịt nướng ở đây họ gọi là nước lèo. Có rất là nhiều đậu phộng giả nhuyễn nè, và một ít cái mè rang, cộng với lại tương bần hoặc là tương cự đà. Tương cự đà là một trong những loại tương mà được người Huế sử dụng rất là phổ biến để mà làm cái nước lèo, nước chấm cho bánh khoái. Và họ pha lỏng ra và có một xíu bột cho nó sệt lại để chấm chung với cái thịt nướng bên này. Thịt nướng ăn thì mình sẽ kẹp thịt nướng với lại dưa leo và một ít đồ chua và chấm vào trong đây thôi. Mình khi hồi xưa lúc lần đầu tiên mình ăn mình cứ nghĩ là cái thịt nướng mà cái này phải gói lại bằng cái bánh tráng hay cái gì đó là chấm lại, nhưng không, chỉ cần kẹp cái thịt nướng và đồ chua cũng cộng với rau và chấm vào là ăn được. Bây giờ chắc là mình sẽ tập trung ăn tiếp cái bữa trưa của mình đây. Bữa trưa hơi trễ ha. Thì ở đây quán này là một cái quán khẩu vị khá là hợp với lại khách du lịch á, tại vì nó cũng không quá cay và không quá đậm. Ở đây thì có tới 2-3 chi nhánh lận, nhưng mà mình thường ăn cái quán nằm ở cuối hẻm, cuối con hẻm, tại vì cái cảm giác nó gần gũi và nó gia đình hơn á. Rồi vậy nha, ăn tiếp xong rồi sẽ kiếm cái chỗ nào đó đi tham quan hoặc đi ăn tiếp ở thành phố Huế nữa. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.